Trong thế giới đầy biến động và hỗn loạn của thị trường tài chính, nơi mọi thứ đều được đo lường bằng số liệu, chỉ báo, biểu đồ và chiến lược, có một yếu tố thường bị xem nhẹ nhưng lại có sức mạnh phi thường, đó là giác quan thứ 6, hay còn gọi là trực giác của trader. Nếu bạn đã từng cảm thấy một điều gì đó sắp xảy ra, một cú đảo chiều ngoạn mục, một đợt tăng tốc đầy bất ngờ hay một cú rơi không báo trước mà không thể lý giải bằng logic thông thường, thì bạn đã chạm vào điều này. Giác quan thứ 6 không phải là phép màu, cũng không phải là điều huyền bí, mà là kết quả của một hành trình dài kết hợp giữa trải nghiệm, cảm nhận sâu sắc và sự tĩnh lặng nội tâm. Bài viết này là hành trình đi sâu vào bên trong yếu tố tưởng chừng mơ hồ đó để làm sáng tỏ, tôn vinh và thậm chí thực hành được giác quan thứ 6 trong trading. Trading, cuộc chơi của tâm trí và cảm xúc. Trading không chỉ là một trò chơi của kỹ thuật, mà là một trận chiến của nội tâm. Những người mới thường bị cuốn vào việc học các chỉ báo, mô hình nến, backtest chiến lược. Nhưng càng đi sâu, họ càng nhận ra tâm trí của chính mình mới là yếu tố quyết định thắng bại. Trong những giờ phút căng thẳng nhất, khi thị trường biến động dữ dội, khi mọi chỉ báo đều mâu thuẫn, khi tin tức tràn ngập những thông điệp trái chiều, giác quan thứ 6 của một trader lão luyện sẽ lên tiếng. Đó là lúc họ không còn giao dịch bằng mắt, mà bằng cảm nhận toàn thân. Họ biết khi nào nên đứng ngoài thị trường, khi nào nên vào lệnh lớn, dù chẳng có chỉ báo nào xác nhận. Chính lúc đó, họ không còn là những người máy theo chiến lược, mà là nghệ sĩ trong dòng chảy thị trường. Giác quan thứ 6 không phải bẩm sinh, mà được rèn luyện. Có người cho rằng trực giác là thiên bẩm, chỉ những người sinh ra để trading mới có. Điều đó không hoàn toàn đúng. Thực ra, giác quan thứ 6 là sự tổng hợp vô thức của hàng nghìn giờ quan sát, cảm nhận, phản hồi và thất bại. Mỗi lần bạn thất bại, mỗi lần bạn sai một ly đi một dặm, bộ não bạn ghi nhớ, cơ thể bạn phản ứng và một loại trí tuệ không lời được hình thành. Giống như cách một bác sĩ già chỉ cần nhìn mặt bệnh nhân là đoán được tình trạng sức khỏe, hay một nghệ nhân chỉ cần chạm vào gỗ là biết chất lượng, thì một trader dày dạn kinh nghiệm cảm nhận được nhịp đập của thị trường. Họ có thể nói, có gì đó không ổn với cú break này. Cảm giác như cá mập đang giăng bẫy, và họ thường đúng. Khi trực giác vượt qua kỹ thuật, hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một ngã ba. Mọi chỉ báo kỹ thuật đều báo buy. Tin tức ủng hộ thị trường tăng, mô hình giá xác nhận xu hướng tiếp tục. Nhưng trong lòng bạn có gì đó khựng lại. Một cảm giác lạ, khó gọi tên. Bạn thấy lo lắng, có một cái gì đó đang gợn lên trong lòng bạn. Đừng vào lệnh. Và rồi, thị trường bất ngờ đảo chiều. Một cú sập mạnh mẽ, phá vỡ mọi dự đoán. Bạn thoát được không nhờ kỹ thuật mà nhờ giác quan thứ 6. Đó không phải là phép màu. Đó là bản năng được mài giũa qua tháng năm, là sự tỉnh thức đến từng hơi thở, là khả năng đọc thị trường bằng trái tim. Giác quan thứ 6 và sự tĩnh lặng. Một trong những yếu tố nền tảng nuôi dưỡng trực giác là sự tĩnh lặng nội tâm. Trong một thế giới quá ồn ào, nơi mỗi phút đều tràn ngập thông tin, cảnh báo và ý kiến, thì việc lắng nghe chính mình trở thành một năng lực hiếm có. Thiền định, mindfulness, tách khỏi biểu đồ một thời gian, đều là những phương pháp giúp khơi dậy giác quan thứ 6. Khi bạn buông bỏ mong cầu, kỳ vọng, sợ hãi, bạn sẽ cảm nhận thị trường rõ ràng hơn, không còn qua lớp màn của tâm trí nhiễu loạn. Thị trường không nói dối, nhưng tâm trí chúng ta thì có. Chỉ khi ta yên lặng, ta mới nghe được tiếng nói thật sự bên trong. Trực giác không thay thế được hệ thống, mà là phần mở rộng. Đừng hiểu lầm, trực giác không thay thế cho chiến lược, không thay cho quản lý vốn hay kỷ luật. Nó không phải là cảm hứng nhất thời. Trái lại, giác quan thứ 6 chỉ phát huy khi bạn đã có nền tảng vững chắc. Một hệ thống rõ ràng giúp bạn không bị cuốn theo cảm xúc. Một kế hoạch giao dịch bài bản giúp bạn giữ được kỷ luật. Và trực giác sẽ là người dẫn đường trong những khoảnh khắc không chắc chắn, nơi dữ liệu không thể quyết định. Hãy xem trực giác như cánh tay thứ 3, như mắt thần, chỉ bật lên khi mọi thứ khác đã sẵn sàng. Câu chuyện của những trader thành công. George Soros từng nói, khi lưng tôi đau, đó là dấu hiệu tôi đang sai về thị trường. Với ông, cơn đau không đơn thuần là triệu chứng thể chất, mà là cảnh báo của tiềm thức.
một loại giác quan mà chỉ có sự tỉnh thức sâu sắc mới nhận ra. Nhiều trader thành công trên thế giới cũng chia sẻ, những lệnh giao dịch tốt nhất đến từ sự tĩnh lặng bên trong. Đó là lúc họ không cố gắng tìm kiếm cơ hội, mà để cơ hội xuất hiện trong tầm nhận thức. Làm sao để phát triển giác quan thứ 6 trong trading? Thực hành chánh niệm mindfulness, quan sát cảm xúc khi giao dịch, nhận diện nỗi sợ, lòng tham, kỳ vọng mà không bị cuốn theo. Ghi nhật ký cảm xúc, không chỉ ghi lại kết quả giao dịch mà còn ghi lại cảm nhận, linh cảm, suy nghĩ trước, trong và sau giao dịch. Qua thời gian, bạn sẽ thấy sự lặp lại và tiến hóa của trực giác. Tôn trọng những cảm giác mơ hồ. Đôi khi, đừng vội phủ nhận một cảm giác kỳ lạ. Hãy dừng lại, quan sát, kiểm tra lại thị trường. Tạm rời biểu đồ. Những khoảnh khắc trực giác mạnh mẽ thường đến khi tâm trí được nghỉ ngơi, không bị bám chấp. Khi giác quan thứ 6 trở thành kim chỉ nam, thị trường tài chính không chỉ là nơi thử thách tư duy logic, mà còn là nơi thử thách sự kết nối giữa tâm trí và trực giác. Giống như một người lái tàu trong sương mù, bạn không thể chỉ dựa vào bản đồ, mà còn cần cảm nhận nhịp đập của con tàu và hướng gió. Giác quan thứ 6 trong trading không phải là món quà của số ít, mà là phần thưởng của sự kiên trì, tự quan sát và sống tỉnh thức. Trong một thế giới nơi ai cũng muốn nhanh, muốn nhiều, muốn thắng, thì người biết dừng lại, lắng nghe và cảm nhận sâu sắc chính là người chiến thắng thật sự. Hãy trở thành một trader không chỉ giỏi kỹ thuật mà còn nhạy bén trực giác. Hãy là nghệ sĩ giữa dòng chảy của thị trường để giác quan thứ 6 dẫn lối cho bạn qua những cơn bão đến vùng đất của sự bình an và thịnh vượng.